Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Đức ở Đức. Mình tên là Đức, một thanh niên mê xe dịch. Hôm nay thì mình sẽ đưa các bạn đi cùng mình trong một hành trình 24 tiếng tại thành phố Dresden ở Đức. Đây là một thành phố cổ cực cực kỳ đẹp, nơi mà mang một vẻ đẹp cổ điển lại có chút nổi loạn rất riêng. Bắt đầu thôi. Từ nhà ga trung tâm thì mình bắt tàu để về khách sạn nằm ở trong khu Neustadt. Đây là một khu vực phía Bắc, nổi tiếng với giới trẻ, nghệ sĩ và những quán bar độc đáo. Trên đường đi thì Dresden hiện ra với những hàng cây xanh mướt, những tòa nhà pha trộn cổ kính và hiện đại, và đặc biệt là không khí rất Đức, kiểu yên tĩnh nhưng sống động theo kiểu tinh tế. Khách sạn mình chọn thì nằm ở trong một con phố nhỏ lát đá, xung quanh là các quán cà phê, tiệm sách cũ và đôi khi là bắt gặp những cái bức tường graffiti nghệ thuật. Phòng thì cũng không lớn nhưng mà ấm cúng, ban công nhìn xuống đường, sáng sớm thì cũng nghe được tiếng xe chạy các kiểu. Khu Neustadt mình ở thì đúng là kiểu trái tim nổi loạn của Dresden. Nếu bên kia sông là những cung điện, nhà thờ tráng lệ thì khu này là nơi dành cho sự sáng tạo, tự do và nghệ thuật đường phố. Mỗi góc tường ở đây thì đều có thể là một tác phẩm, có cái trừu tượng, có cái châm biếm chính trị thì có cái không hiểu nổi nhưng vẫn đẹp. Bước qua cây cầu cổ là mình sẽ đến với cả Altstadt, khu phố cổ nơi linh hồn của Dresden thực sự ngự trị. Thành phố này thì từng bị tàn phá nặng nề trong Thế chiến thứ hai, nhưng sự phục dựng kỳ công đã khiến mọi thứ như sống lại từ tro tàn. Nào là nhà thờ Đức Bà với mái vòm ấn tượng, hoặc là cung điện như trong truyện cổ tích, và cả nhà hát opera đậm chất hoàng gia, không khí ở đây thì như khiến mình chậm lại vài nhịp, chỉ muốn ngồi yên ngắm nhìn và tạm quên đi các cái deadline. Nói thêm một chút thì Dresden nằm ở phía đông nước Đức và cách với biên giới Cộng hòa Séc khoảng tầm 1 tiếng lái xe. Điều mà khiến thành phố này trở nên đặc biệt là sự đối lập. Một thành phố từng bị xóa bỏ gần như hoàn toàn chỉ trong một đêm bom rơi năm 1945 đã hồi sinh, không phải như một bản sao chép cũ kỹ mà như một minh chứng cho trí tuệ của lòng yêu quê hương và khao khát giữ lại ký ức của người Đức. Còn riêng với bản thân mình thì Dresden luôn là một điểm đến gọi là trong danh sách luôn đấy. Tại vì thành phố cổ này cực cực kỳ đẹp, mà nói chung ai có cơ hội để ghé thăm nước Đức thì rất rất nên ghé qua thành phố này. Tin mình đi, sẽ không hối hận đâu. Ngay bên dòng sông Elbe giữa lòng thành phố Dresden là một công trình mang dáng vẻ cực kỳ uy nghiêm và thiêng liêng. Đây chính là nhà thờ cung điện của Dresden. Có thể nói đây là một trái tim công giáo của thành phố và cũng là một trong những công trình tôn giáo ấn tượng nhất nước Đức. Còn trên mái là 7-8 bức tượng các vị thánh và tông đồ, những người đang đứng lặng lẽ nhìn xuống thế gian qua hàng thế kỷ. Nếu như chỉ xem qua vài bức ảnh hoặc là vài clip ngắn thì mọi người sẽ không thể thấy được cái sự hoành tráng đâu, nói chung là phải đến tận nơi. Và mình tin rằng thành phố này sẽ không làm bạn thất vọng đâu. Nếu bạn đang lang thang dọc theo dòng sông Elbe, ngẩng đầu nhìn lên trời, thì bạn sẽ bắt gặp một hình ảnh cực kỳ đặc biệt. Một bức tượng màu vàng kim rực rỡ đứng uy nghi trên đỉnh mái vòm thủy tinh của Học viện Mỹ thuật Dresden. Đó chính là tác phẩm điêu khắc có tên là Chiếc kèn của vinh quang. Tác phẩm này là một bức tượng thể hiện hình ảnh của nữ thần Pha-ma, hiện thân của danh tiếng bất tử và sự vinh danh trong thần thoại La Mã. Với đôi cánh lớn, dáng đứng mạnh mẽ cùng chiếc kèn trumpet vươn thẳng, cô không chỉ là một biểu tượng nghệ thuật mà còn là một tuyên ngôn của sự sáng tạo, của cảm hứng nghệ thuật bay lên từ thành phố từng bị thiêu rụi. Tác phẩm này thì như một lời nhắc rằng vinh quang thực sự không nằm trong chiến thắng, mà là trong việc giữ vững được vẻ đẹp đấy, ngay cả sau khi mọi thứ đã bị sụp đổ. Chào mừng các bạn đến với một trong những điểm đến mang đậm hơi thở hoàng gia nhất Dresden, nơi âm nhạc, nghệ thuật và lịch sử cùng nhau dàn dựng một vở diễn bất tận. Ngay khi bạn bước vào quảng trường thì chắc chắn là bạn sẽ bị hút về phía cái nhà hát opera nổi tiếng bậc nhất nước Đức này. Tên gọi Semper đến từ tên của vị kiến trúc sư thiên tài, người đã thiết kế nên công trình này vào giữa thế kỷ 19. Và ngay chính giữa quảng trường là tượng của vua Johann xứ Sachsen. Ông không phải là vị vua nổi tiếng nhất lịch sử nước Đức, nhưng lại là người rất quan trọng đối với Dresden. Đây là người bảo trợ cho khoa học, văn hóa và nghệ thuật. Và tượng của ông thì được đúc vào năm 1889 như một cách để ghi nhớ một thời đại tri thức khai sáng đầy lòng trắc ẩn. Các bạn có biết điều gì là tuyệt vời nhất ở đây không? Nhà hát opera này thì không hề đứng lẻ loi. Nó nằm ở giữa cung điện hoàng gia, nhà thờ cung điện, tượng của vua Jonas. Nhiều người hay nói là cái nhà hát opera này chính là cái khu trung tâm của văn hóa Dresden. Và điểm đến tiếp theo chính là lâu đài hoàng gia Schwinger. Địa điểm này thì mình đã xem trên mạng, nói chung là rất là đẹp. Hôm nay thì rất là háo hức đến, nhưng mà đến tận nơi thì nó lại đang trong quá trình tu bổ và sửa chữa, cho nên là nhìn các thứ nó ngổn ngang. Nói chung là tiếc là vì đi không đúng thời điểm.
Nói thêm một chút thì lâu đài hoàng gia Swinger này chính là biểu tượng của quyền lực và cái đẹp, nơi từng là sân chơi sang chảnh gọi là bậc nhất của giới quý tộc thế kỷ 18. Nơi đây thì được xây dựng bởi vua August der Starke, một ông vua đam mê quyền lực và nghệ thuật không kém gì cơ bắp. Swinger ban đầu thì không phải là lâu đài để ở mà là khu triển lãm, tổ chức tiệc tùng, đấu kiếm, pháo hoa, âm nhạc các kiểu, và cũng là một nơi gọi là để thể hiện đẳng cấp. Tất nhiên thì cũng như các công trình khác thì Schwinger từng bị phá hủy gần như là hoàn toàn ở trong Thế chiến thứ hai và chỉ còn lại trơ khung. Nhưng mà nhờ tình yêu với văn hóa mãnh liệt của người Dresden thì công trình này đã được phục dựng tỉ mỉ từng chi tiết như một phép màu bằng đá được xây dựng lại. Giống như người Dresden hay nói, nơi đây thì không chỉ là cung điện, không chỉ là bảo tàng mà còn là một thông điệp của thành phố rằng cái đẹp nếu đủ giá trị thì sẽ luôn có cơ hội được sống lại. Và nếu để chọn một nơi mà để cảm nhận được toàn bộ khí chất của Dresden về nghệ thuật, lịch sử, quyền lực hay là lòng kiêu hãnh vượt qua đổ nát thì hầu như người Dresden sẽ đều chọn Schwinger. Chào mừng các bạn đã đến với trái tim của Dresden, khu vực trung tâm phố cổ. Ngay sát cây cầu Augustus, nơi lịch sử, nghệ thuật và hơi thở cuộc sống hiện đại hòa tan vào từng viên đá lát đường. Và đây cũng chính là khu vực mà giàu tính lịch sử nhất của Dresden. Dù bạn rẽ phải hay rẽ trái, đi lên hay đi xuống, đâu đâu cũng là công trình trăm tuổi, có khi cả ngàn câu chuyện. Nói một cách chính xác thì bên phải là quảng trường lâu đài, bên trái là cung điện hoàng gia, phía trước là nhà thờ Đức Bà, còn tất nhiên phía sau chính là cầu Augustus nối khu phố cổ và khu phố mới. Và ở khu vực trung tâm này thì bạn không chỉ cảm nhận được vẻ đẹp cổ điển, mà bạn còn cảm thấy nhịp sống rất người. Như kiểu bạn sẽ gặp một cụ già đi chợ về, tay xách túi bánh mì, đi qua tượng vua chúa như kiểu chẳng có gì lạ. Và đây chính là cây cầu Augustus nổi tiếng, nơi mà không chỉ là một cây cầu bình thường, mà cũng có thể nói đây là một chiếc xương sống kết nối hai phần linh hồn của thành phố Dresden, khu phố mới và khu phố cũ, truyền thống và sáng tạo. Mặc dù cầu thì đã có từ thế kỷ 13, nhưng mà cây cầu hiện tại chỉ mới được trùng tu từ đầu thế kỷ 20 thôi. Lúc này đây là mình đang đứng trước nhà thờ Đức Mẹ, giữa quảng trường Neumarkt cổ kính của thành phố Dresden. Và mình phải nói thật với mọi người, đây không chỉ là một nhà thờ, đây là trái tim đã từng ngừng đập và sống lại của cả một thành phố. Nơi này thì được xây dựng vào thế kỷ 18, khoảng năm 1726 đến năm 1743. Điều đặc biệt là đây không phải là nhà thờ Công giáo mà lại là nhà thờ Tin lành, nhưng mà lại được thiết kế theo phong cách mà vốn thường gắn liền với cả đạo Công giáo. Nói kỹ một chút thì đêm ngày 13-14 tháng 2 năm 1945, Dresden bị ném bom một trận không kích kinh hoàng. Nhà thờ thì dù trụ vững suốt 2 ngày nhưng mà cuối cùng thì cũng sụp đổ và chỉ còn lại một đống đổ nát. Nhưng mà người dân Dresden thì họ không dọn đi, họ để lại nơi này phải hơn nửa thế kỷ và đặt tên là lời cảnh báo chống chiến tranh. Và cuối cùng thì sau khi nước Đức thống nhất thì một chiến dịch khổng lồ đã được khởi xướng để xây lại nhà thờ, không phải từ đầu mà từ những mảnh gạch cũ. Và vào năm 2005 thì nhà thờ chính thức mở cửa trở lại, đứng đó như một phép màu bằng đá, vừa mới vừa cũ, vừa đẹp, vừa thấm đẫm ký ức. Và người Anh, những người mà đã từng góp phần ném bom nhà thờ thì cũng đóng góp lớn trong việc tái thiết lại. Ngọn thập tự bằng sắt trên đỉnh mái vòm chính là món quà từ một thợ kim hoàn người Anh
con trai của phi công từng oanh tạc Dresden. Nhà thờ Đức Mẹ không phải là nhà thờ lớn nhất nước Đức, nhưng với nhiều người nó là nhà thờ quan trọng nhất, bởi vì nó không chỉ nói về Chúa, nó nói về chúng ta, về những gì chúng ta đã phá vỡ và về niềm tin rằng ta có thể xây dựng lại. Và hiện tại thì mình đang đứng trước một trong những tác phẩm nghệ thuật công cộng độc đáo và hoành tráng nhất nước Đức. Đây được gọi là đoàn diễu hành của các vương hầu. Đây không phải là tranh vẽ, không phải là khảm đá. Đây là một bức tranh tường bằng gốm sứ dài 102 mét, cao gần 10 mét, bao gồm hơn 23.000 viên gạch sứ Meissen, cực kỳ nổi tiếng về độ bền và màu sắc. Bức tranh này thì mô tả 35 vị lãnh chúa thuộc dòng họ Wettin, những người mà đã từng cai trị vùng đất Sachsen trong hơn 800 năm lịch sử. Bên cạnh đấy thì không chỉ có vua và công tước, bức tranh còn có cả các nhà bác học, họa sĩ, binh sĩ, nông dân, trẻ em hay cũng như là động vật. Đây cũng có thể coi là một bức chân dung sống động về toàn bộ xã hội Đức thời Trung Cổ và hiện đại. Điều kỳ diệu là trong trận ném bom Dresden năm 1945, khi mà cả trung tâm thành phố bị tàn phá nặng nề thì riêng bức tường này vẫn còn gần như là nguyên vẹn. Bạn sẽ tìm thấy khu vực này ngay giữa phố cổ Dresden trên con đường Augustusstraße, bên hông của cung điện, và không cần mua vé, không cần xếp hàng, chỉ cần đi bộ chậm lại, ngẩng đầu lên và để lịch sử thì thầm vào tai bạn. Người Dresden có một thói quen rất đặc biệt, họ thích ngồi bên bờ sông, không phải để làm gì cụ thể mà chỉ đơn giản là chỉ để nhìn. Có thể là nhìn điện thoại, nhìn dòng nước chảy, nhìn thành phố đổi màu trong nắng, nhìn thời gian lặng lẽ đi qua như tàu hơi nước trôi trên sông vậy. Tất nhiên, bạn cũng có thể ngồi đó, không cần phải biết tiếng Đức, không cần phải hiểu hết lịch sử Đức, chỉ cần ngồi cùng thành phố như hai người bạn cũ không cần nói chuyện, vẫn thấy gần. Bạn biết không, ở nhiều nơi thì hoàng hôn là hiệu ứng, vàng hơn là do chỉnh màu, lãng mạn hơn là do chỉnh màu tiếp. Nhưng mà ở Dresden, hoàng hôn thì lại rất là thật, thật đến mức mà bạn có thể chạm vào bằng ánh mắt, cất giữ nó trong tim và mang theo về nhà, không cần chỉnh sửa. Trái ngược với cả khu phố cổ đầy nghiêm nghị thì khu phố mới này có vẻ phóng khoáng hơn, bụi hơn và có cái chất nghệ sĩ đi hoang rất riêng. Ở đây thì tường nhà không cần sạch sẽ, miễn là có cá tính, và các hình vẽ graffiti trên tường thì không bị xóa mà được tôn trọng như một triển lãm ngoài trời vậy.
Mỗi con ngõ nhỏ thì đều như dẫn vào một câu chuyện, từ cửa hàng đọc sách hay là tiệm pizza, nói chung là đều rất là ấn tượng. Và tất nhiên là với một xứ tự do thì thi thoảng sẽ có những cái cuộc biểu tình rất là không liên quan, nói chung là rất là xàm xí và vớ vẩn. Nhưng mà biết làm sao được, tự do ngôn luận mà. Tag, Police. Da geht es um die. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication. Lúc này là đã tính về nhà rồi nhưng mà thấy thời tiết đẹp cho nên là lại thôi quyết định ở lại để quay video flycam. Nếu ban ngày phố cổ Dresden là một cuốn sách lịch sử lật mở từng trang bằng ánh nắng, thì khi đêm xuống, nơi này lại trở thành một bản giao hưởng ánh sáng và ký ức, ngân nga giữa tiếng chuông nhà thờ và những bước chân lặng lẽ trên đá cuội. Tất nhiên là ở Đức thì cũng không phải là chỉ mỗi Dresden, mà ở đâu cũng vậy thôi. Buổi tối lúc nào nó cũng có một cái cảm giác thưa người, xong rồi nó cũng hơi sợ sợ, nhưng mà cũng rất là thú vị. Ở Dresden thì không có biển quảng cáo điện tử, cũng không có đèn LED loang loáng. Đèn ở Dresden là kiểu đèn cổ, ánh sáng thì kiểu vàng nhẹ như ánh nến. Nó không làm bạn chói mắt nhưng mà nó khiến mọi đường nét trở nên mềm hơn, sâu hơn. Sáng hôm sau thì tranh thủ dậy thật sớm để ngắm bình minh ở Dresden, nơi mà mình có cảm giác là chỉ có một mình với cả cái thành phố này. Cả thế giới thì vẫn chưa hoàn toàn thức dậy. Đã từ rất lâu rồi, lúc mà lần đầu tiên mua cái máy bay Flycam là mình đã có mơ ước là sẽ được bay ở Dresden, và hôm nay thì giấc mơ đã thành hiện thực.
Phải nói là bình minh ở Dresden bay flycam nhìn cực kỳ đỉnh cao. Và mặc dù là từ hôm qua là mình đã quay khá nhiều với cả cái flycam rồi, nhưng mà phải nói là bình minh ở Dresden đáng giá từng xu, cực kỳ đỉnh luôn, nói chung không có lời nào để mà tả hết được. Lúc này là khoảng tầm hơn 5 giờ sáng, mình thì đang đứng ở bên bờ sông phía của phố mới. Tay thì cũng hơi run run vì nói chung là buổi sáng thì cũng khá lạnh, nhưng mà trong lòng thì không thể nào mà bình tĩnh nổi lúc mà mình nhìn qua màn hình ấy. Quá đẹp. Cái thành phố này, Dresden thì vừa trải qua một đêm yên tĩnh đến mức không tưởng. Và ngay lúc này khi mà chiếc flycam của mình bắt đầu bay lên là lúc mà mọi thứ trở nên kỳ diệu. Mọi người cứ nhìn thấy cảnh này xem. Ai nhìn vào mà không thích cái thành phố này, ai nhìn vào mà không thấy mê cái thành phố này. Sáng nay thì không có khán giả, không có ai đứng xem mình bay. Chỉ có cái flycam của mình là bay một vòng và thành phố thì từ từ mở mắt. Và có lẽ đấy là món quà lớn nhất mà Dresden dành cho mình trong chuyến đi lần này. Và ở trên cao này thì mình mới thấy rõ lý do mà tại sao mà người ta lại yêu thành phố này đến vậy. Tất nhiên thì mình không muốn rời đi nhưng mà mình biết là khoảnh khắc này nó cũng là đủ rồi. Mình đã thấy Dresden theo cách mà không phải ai cũng từng thấy. Cảm ơn mọi người vì đã theo dõi video lần này của mình. 24 tiếng đầy ắp kỷ niệm ở thành phố cổ tích Dresden. Và đây là kênh Đức ở Đức. Và mình hứa sẽ còn quay lại với nhiều hành trình mới, nhiều góc nhìn khác và nhiều buổi sáng kiểu như thế này nữa. Tạm biệt Dresden và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Chúc mọi người một ngày an lành.